lại với Lisa Channel và hôm nay thì chúng ta có một cửa hàng hamburger gấu rất là ngon nè. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xem cửa hàng này có gì nha. Chúng ta có khoai tây chiên nè, các loại nước ngọt, các vỏ bánh hamburger, thịt và phần tôm nè, cùng với rau, phô mai, cà chua. Và đây chính là cô nhân viên bán hàng của chúng ta ngày hôm nay nhé. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau bán những cái bánh hamburger thật là ngon cho những vị khách của mình nha. Quý khách muốn ăn hamburger vị nào ạ? Tôi muốn ăn vị hamburger vị bò bít tết nha. Ok, tôi sẽ làm liền cho bạn nhé. Đây là phần ăn của quý khách, chúc quý khách ăn ngon miệng nha. Ok, cảm ơn bạn nha. Chào mừng quý khách đã đến với cửa hàng hamburger. Quý khách muốn ăn hamburger vị nào ạ? Cho tôi hamburger vị tôm nha. Dạ vâng, quý khách đợi một chút nhé. Chúc quý khách ăn ngon miệng. Cảm ơn bạn nha. Chào mừng quý khách đã đến với cửa hàng hamburger. Bạn muốn ăn hamburger vị nào ạ? Cho tôi hamburger vị chay nha, chỉ lấy phô mát thôi, không lấy thịt, không lấy tôm gì nha. Dạ vâng, bạn đợi chút nhé. Chúc quý khách ăn ngon miệng. Cảm ơn bạn nha. Và bây giờ thì chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm cửa hàng hamburger này nhé.
Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.